Xin chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với câu chuyện cổ tích mới. Câu chuyện mang tên Sự tích chầu cao. Ngày xưa, một nhà nọ có Tân và Lan là hai anh em ruột. Đặc biệt dáng người và mặt mày giống nhau như đúc, đến nỗi chính người nhà cũng nhiều phen nhầm lẫn. Cha của họ là một người cao to nhất trong vùng, đã từng được vua Hùng triệu về phong châu ban thưởng và đặt tên là Cao. Từ đó, gia đình lấy tiếng Cao làm tên họ. Hai anh em lớn lên thì cha mẹ nối nhau qua đời. Cả anh lẫn em quyến luyến nhau không chịu rời nửa bước. Người cha trước khi mất có gửi gắm Tân cho một đạo sĩ họ Lưu. Nhưng khi Tân đến theo học thì Lan không chịu ở nhà một mình. Chàng cũng cố xin cùng được học với anh một thể. Nhà họ Lưu có một cô con gái cũng cùng lứa tuổi với họ. Để tìm hiểu người nào là anh, người nào là em, một hôm cô gái họ Lưu bày ra một mẹo nhỏ. Giữa lúc họ đang đói, nàng chỉ dọn cho họ một bát cháo với một đôi đũa. Đứng sau khe vách, nàng thấy người này nhường cháo cho người kia ăn. Nàng lẩm bẩm: à, thì ra anh chàng uy tín kia là anh. Từ đó, giữa Tân và cô gái có nhiều cuộc gặp gỡ. Tình yêu giữa hai người mỗi ngày một khăng khít. Thấy thế, đạo sĩ họ Lưu vui lòng gả con cho Tân. Sau khi cưới, hai vợ chồng đến ở một ngôi nhà mới, có Lan ở chung. Từ ngày lấy vợ, Tân tuy vẫn chiều chuộng em nhưng không âu yếm em như trước nữa. Trước kia, Lan thường được anh chăm sóc, nhưng bây giờ thì chàng có nhiều ngày cô đơn. Lan nhận thấy nhiều khi Tân muốn lánh mình. Phải rồi, anh ấy mê vợ quên ta. Trong lòng Lan đầy chán nản buồn bực. Một hôm, Lan và Tân cùng lên nương đến tối mịt mới về. Lan về trước. Chàng vừa bỏ chân lên ngưỡng cửa thì vợ Tân từ trong buồng chạy ra ôm chầm lấy mình. Lan kêu lên. Cái nhầm của chị dâu làm cho cả hai người cùng ngượng nghịu xấu hổ. Giữa lúc đó thì Tân bước vào nhà. Từ đây, Lan lại biết thêm một tính tình mới của anh. Tân ghen em. Cái ghen làm tăng thêm sự hờ hững của Tân đối với chàng. Lan vừa giận vừa thẹn. Chàng muốn bỏ nhà ra đi cho bỏ ghét. Một hôm, trời mới tờ mờ sáng, Lan quyết định khởi hành. Chàng cứ theo con đường mòn đi mãi, trong lòng đầy bực bội oán trách. Đi luôn mấy ngày đường, Lan tới bờ một con sông lớn, thấy nước chảy xiết. Chàng lấy làm ngại ngùng, xung quanh không nghe qua một tiếng gà gáy chó sủa. Nhưng Lan quyết không chịu trở lại. Lan ngồi cúi gục bên bờ, ôm mặt khóc. Chàng khóc mãi, đến nỗi những con chim đi kiếm ăn khuya vẫn còn nghe nức nở. Sáng hôm sau, Lan chỉ còn là một cái xác không hồn. Chàng đã hóa đá. Tân thấy mất hút em, thoạt đầu không để ý. Mãi sau vẫn không thấy em về. Tân bổ đi tìm các nhà quen, nhưng cũng không thấy tâm dạng. Biết là em bỏ đi vì giận mình, chàng lấy làm hối hận. Hôm sau nữa, cũng không thấy về. Tân hoảng hốt để vợ lại nhà, cất bước đi tìm. Sau mấy ngày, chàng đã đến được một bờ con sông rộng. Không có cách gì qua được, Tân mang đi theo dọc bờ sông. Cuối cùng, thấy em đã hóa thành đá. Tân đứng bên cạnh hòn đá khóc mãi cho đến khi chỉ còn có tiếng nước cuồn cuộn chảy dưới bờ mà thôi. Tân chết và hóa thành một cây thân mọc thẳng lên trời bên cạnh hòn đá. Về vợ Tân, chờ mãi không thấy chồng về cũng bỏ nhà đi tìm. Nhưng cuối cùng, con sông nọ cũng ngăn cách bước chân của nàng. Người đàn bà ấy ngồi lại bên cạnh cây, khóc cạn cả nước mắt. Và sau đó nàng chết, hóa thành một cây dây quấn quanh lấy cây kia. Đợi mãi không thấy ba người về, vợ chồng đạo sĩ nhờ mọi người chia nhau tìm kiếm. Trước hòn đá và hai cây lạ, họ chỉ còn biết dựng miếu thờ cả ba người trẻ tuổi ở ven sông. Nhân dân quanh vùng gọi là miếu.
anh em hòa thuận, vợ chồng tiết nghĩa. Về sau, một năm nọ trời làm hạn hán rất dữ, mọi cây cỏ đều khô héo cả. Duy hai cây mọc bên cạnh hòn đá trước miếu là vẫn xanh mượt, mọi người cho là linh dị. Vua Hùng một hôm ngự giá qua xứ đó. Sau khi đi qua trước miếu, vua hơi ngạc nhiên vì cảnh lạ cây lạ. Miếu này thờ vị thần nào? Mấy loại cây này ta chưa từng thấy bao giờ. Để trả lời câu hỏi của vua, Lạc tướng cho gọi mấy cụ già ở quanh vùng đến hỏi. Hùng vương càng nghe, không ngăn được sự cảm động. Vua vạch lá trèo lên tìm khắp mọi chỗ. Đoạn, vua sai một người trèo cây hái quả xuống nếm thử. Vị chát không có gì lạ. Nhưng khi nhai với lá cây dây thì một vị là lạ đến ở đầu lưỡi. Nó vừa ngon ngọt, vừa thơm cay. Tự nhiên có một viên quan hầu kêu lên: Trời ơi, máu! Mọi người giãn ra kinh ngạc. Thì ra, những bãi nhai quả và lá của hai thứ cây đó, một khi nhổ xuống đá, bỗng đỏ ói ra như máu. Vua sai lấy cả ba thứ nhai lẫn với nhau, thì bỗng người thấy nóng bừng như có hơi men, môi đỏ tươi, sắc mặt hồng hào tươi đẹp. Vua bảo: Thật là linh dị, đúng là họ rồi. Tình yêu thương của họ thật là nồng nàn thắm đỏ. Từ đó, vua Hùng ra lệnh cho mọi nơi phải gây giống cho nhiều hai loại cây đấy. Điều đáng chú ý là luật của nhà vua bắt buộc trai gái khi kết hôn thế nào cũng phải tìm cho được 3 món: trầu, cao và vôi cho mọi người nhai nhai nhổ nhổ một tí, để ghi nhớ tình yêu không bao giờ phai lạc. Vì thế từ đó, dân Việt mình mới có tục ăn trầu. Câu chuyện của chúng ta đã đến đây là hết rồi. Chúc các bé ngoan ngoãn nhé.